Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện cổ tích đầy duyên dáng và thông minh về một chú mèo đặc biệt với trí óc phi thường. Đây là câu chuyện mèo Ly Hia, một truyền thuyết tôn vinh trí thông minh, sự xảo quyệt tích cực và khả năng vươn lên từ hoàn cảnh khó khăn. Nó cho chúng ta thấy rằng giá trị thực sự không phải là thứ được thừa hưởng, mà được tạo ra bằng trí tuệ và lòng dũng cảm. Mèo Ly Hia, sự chiến thắng của trí tuệ trước nghịch cảnh. Ngày xưa, một người thợ xay bột qua đời, để lại cho ba người con trai của mình một chút tài sản. Người con cả nhận được cối xay, người con thứ nhận được con lừa, còn người con út, tất cả những gì anh có là một con mèo. Người con út vô cùng buồn bã. Một con mèo thì có ích gì chứ, anh than thở. Mình không thể kiếm sống được với nó, mình đành phải ăn thịt nó và lấy ra làm găng tay thôi. Tuy nhiên, con mèo đó không phải là một con mèo bình thường. Nó cất tiếng nói, đừng buồn, chủ nhân của tôi. Chỉ cần cho tôi một cái bao và một đôi hia, và người sẽ thấy rằng người không hề nghèo khó chút nào. Chàng trai trẻ, không còn gì để mất, đã cho con mèo những gì nó yêu cầu. Con mèo đi vào đôi hia, đứng thẳng và trở thành mèo đi hia. Mèo đi hia, với một cái bao trên tay, đi vào rừng, nó đặt một củ cà rốt vào trong bao và nấp mình chờ đợi. Một con thỏ, bị dụ bởi mùi ngon, đi vào bao, và mèo nhanh chóng kéo dây thắt lại. Sau đó, nó đi thẳng đến cung điện của nhà vua và dâng con thỏ cho vua, nói rằng đây là một món quà từ hầu tước Carabas, chủ nhân cao quý của tôi. Nhà vua rất ấn tượng và vui vẻ nhận món quà. Đó là món quà đầu tiên trong số rất nhiều món quà mà mèo mang đến cho nhà vua. Luôn từ hầu tước Carabas. Một ngày nọ, mèo biết rằng nhà vua và cô con gái xinh đẹp của ông, công chúa, sẽ đi dạo bằng xe ngựa bên bờ sông. Nó nói với chủ nhân của mình, hãy đi tắm vào sông và để phần còn lại cho tôi lo liệu. Chàng trai trẻ tin tưởng con mèo của mình, làm theo lời nó. Trong khi anh đang tắm, mèo đi hia giấu quần áo của chủ nhân và chạy đến xe ngựa của nhà vua. La lớn, cứu với, chủ nhân của tôi, hầu tước Carabas, đang chết đuối. Nhà vua nhận ra con mèo, ngay lập tức phái người của mình đến cứu chàng trai trẻ. Mèo giải thích rằng bọn cướp đã lấy trộm quần áo của chủ nhân. Nhà vua thấy tội nghiệp cho chàng, đã ra lệnh làm một bộ quần áo mới, lộng lẫy cho chàng trai trẻ. Mặc bộ đồ sang trọng của hoàng gia, con trai người thợ xay bột trông rất đẹp trai đến nỗi công chúa ngay lập tức phải lòng anh. Khi họ đi phía lâu đài của hầu tước, mèo đi hia chạy trước. Nó gặp những người nông dân và nói với họ, nếu nhà vua hỏi ai là chủ của vùng đất này, các ngươi phải nói là nó thuộc về hầu tước Carabas, nếu không các ngươi sẽ bị chặt ra từng mảnh. Những người nông dân sợ hãi, đồng ý. Nhà vua vô cùng kinh ngạc trước những vùng đất rộng lớn và màu mỡ của hầu tước. Cuối cùng, mèo đến một lâu đài lớn của một con quỷ mạnh mẽ nhưng ngu ngốc. Nó lừa con quỷ bằng cách thách đấu một cuộc thi ma thuật. Mèo hỏi con quỷ có thể biến thành một con vật nhỏ như một con chuột hay không. Con quỷ kiêu ngạo, để chứng tỏ sức mạnh của mình, đã biến thành một con chuột nhỏ xíu, và mèo đi hia, với một cú vồ nhanh, đã nuốt chửng nó. Lâu đài và tất cả tài sản của nó giờ đây thuộc về hầu tước Carabas. Khi nhà vua và công chúa đến, mèo chào đón họ. Nhà vua nhìn thấy lâu đài tráng lệ và tin rằng chàng trai trẻ là một quý tộc thực sự. Đã ban phước cho cuộc hôn nhân, con trai người thợ xay bột và công chúa kết hôn, và mèo đi hia sống một cuộc đời xa hoa, không còn cần phải săn mồi để kiếm thức ăn, mà là để kiếm hạnh phúc cho chủ nhân của nó. Bài học truyền cảm hứng. Mèo đi hia dạy chúng ta một bài học quý giá, trí thông minh, lòng dũng cảm và sự khéo léo có thể vượt qua ngay cả những hoàn cảnh khó khăn nhất. Con mèo đã không dựa vào sức mạnh thể chất hay tài sản thừa kế, nó đã sử dụng trí óc sắc bén của mình để tạo ra số phận của chính mình và của chủ nhân. Câu chuyện cho chúng ta thấy rằng thành công không phải là những gì bạn được ban cho, mà là những gì bạn có thể tạo ra từ những gì bạn có. Nó nhắc nhở chúng ta phải biết xoay sở, tự tin và tin tưởng vào khả năng định hình tương lai của chính mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.